mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh YouTube của Noli. Trong bài học ngày hôm nay, Noli sẽ hướng dẫn cho mọi người cách móc mũi đơn giả đan rất là đơn giản. Đầu tiên, các bạn cần chuẩn bị cho Noli một cuộn len sợi mà các bạn có sẵn ở trong nhà. Tiếp theo là một cây kim móc phù hợp với cuộn len đó. Ở đây Noli sử dụng sợi vải vì chúng có kích thước lớn nên là các bạn dễ dàng quan sát hơn trong quá trình mà Noli thực hiện. Đầu tiên các bạn cần gây cho Noli là 20 mũi móc xích. Cách tạo mũi móc xích như sau. Các bạn sẽ cầm đầu ngắn của sợi len ở bên tay này và đầu nối liền với cuộn len ở bên tay kia. Chúng ta sẽ vòng len như thế này. Đầu ngắn này các bạn để ở đây. Sau đó thì các bạn lấy len cầm tại điểm tiếp giáp. Chúng ta đâm kim vào vòng tròn. Lấy len lên. Như vậy là các bạn đã tạo được một nút thắt đầu tiên. Mũi này chưa được gọi là mũi móc xích. Bây giờ các bạn sẽ lên cho mình là 20 mũi móc xích. Sau khi tạo được 20 mũi móc xích như thế này thì các bạn sẽ nối lại thành vòng tròn. Chúng ta sẽ trượt mũi. Sau khi nối lại thành vòng tròn như thế này thì các bạn sẽ lên cho mình một mũi móc xích. Đây chính là chiều cao của mũi đơn đầu tiên. Với hàng thứ nhất, các bạn sẽ móc cho mình 20 mũi móc đơn như bình thường. Chúng ta sẽ đâm kim vào ngay của chân mũi móc xích đó. 1 2 3 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 và cuối cùng là 20. Sau khi móc xong 20 mũi đơn, chúng ta sẽ trượt mũi và lên một mũi móc xích. Ở hàng thứ hai này, các bạn bắt đầu thực hiện hàng mũi đơn giả đan đầu tiên. Các bạn sẽ chú ý quan sát. Bình thường chúng ta sẽ móc vào các cạnh của chân mũi như thế này. Nhưng với mũi giả đan thì chúng ta sẽ móc vào giữa của mũi đơn bên dưới. Đây, các bạn để ý này, mỗi một mũi đơn thì nó được là một chữ V. Các bạn sẽ móc vào giữa các cái mũi đơn này. Với mũi đơn đầu tiên chúng ta sẽ móc vào đây này.
Các bạn lấy len lên, đi qua, tiếp tục móc vào giữa của mũi đơn bên cạnh, tiếp tục thường với mũi đơn giả đan sẽ cho các bạn được một họa tiết giống như là chúng ta đan chứ không phải là chúng ta móc. Đây các bạn có thể thấy là đuôi của mũi móc bên trên chính là đầu của mũi móc bên dưới. Khi mà móc họa tiết giả đan như thế này thì các bạn có thể thấy là các mũi móc nó sẽ rất là khít nhau, không bị hở ra khi chúng ta móc các cái sợi len to. Sau đó thì chúng ta cũng sẽ trượt mũi. Khi móc đến hết mũi cuối cùng, các bạn sẽ lên một mũi móc xích. Sau đó thì ở mũi đơn đầu tiên thì chúng ta cũng lại đâm vào giữa. Chúng ta không móc vào cái đầu chân xích như thế này, mà chúng ta sẽ móc vào giữa của mũi móc. Họa tiết mũi giả đan thì thường hay được sử dụng khi mà các bạn sẽ móc giỏ này, móc túi đựng điện thoại, hoặc là móc khăn mà chúng ta sử dụng móc để có ra được họa tiết giống như là đan. Đây các bạn có thể thấy là chúng ta sẽ ra được một cái họa tiết đan nó thẳng lên như thế này. Nó khác hoàn toàn với khi chúng ta móc mũi đơn bình thường. Noli chúc các bạn thành công nhé. Đừng quên ấn like và subscribe kênh YouTube của Noli Handmade. Bấm vào biểu tượng quả chuông để là người sớm nhất xem được video mới nhất của Noli.